Trời nắng ở kia không về à?
Hôm nay tôi cũng gọi tất cả anh em đến đây để cũng bàn giao một số công việc buổi sáng. Thầy Gan thì bây giờ cậu ấy vẫn còn đang mệt, cậu ấy chưa đi làm được. Tôi cũng cho cậu ấy nghỉ 2-3 hôm nữa để sức khỏe cậu ấy tốt hơn thì tôi sẽ cho cậu ấy đi làm. Còn Hoàng nhé, em cố gắng ở sửa gỗ với em học để đẩy nhanh cái tiến độ của những cái đơn hàng cũ này để cho anh em công nhân người ta nghỉ cái Tết Nguyên đán sớm hơn nhé. Anh cũng đã đi xem, anh cũng đã dự định để đi xem cái xưởng gỗ cũng ở gần công ty mình không, xem người ta có bán hay không. Anh cũng đang dự định là anh sẽ mua một cái xưởng gỗ đó. Nếu mà xưởng gỗ người ta không bán ấy, thì anh có thể thuê người ta làm cái đơn hàng của công ty xuống. Em học không? Em phải thuê đấy để làm cho làm sao để cho nó giảm bớt cái nặng của cái xưởng gỗ của công ty mình đi, để cho anh em công nhân người ta đỡ phải tăng ca đêm nữa. Thầy thấy hợp lý của em trên xưởng đang tăng ca tiến độ, nếu như mà không xử lý kịp là khả năng không kịp tiến độ. Em rất là vất vả. Rồi, cái này thì lát nữa anh lên kiểm tra sẽ đi đến cái xưởng gỗ đó để kiểm tra. Thế bây giờ thì trên xưởng gỗ như thế nào rồi? Trên xưởng gỗ của mình hiện tại là công nhân có mấy đồng chí đến là ốm thì cũng mới ra viện rồi đâu. Về tiến độ thì là chúng tôi cũng đang cố gắng để hoàn thiện thật sớm để cho anh em được nghỉ Tết sớm. Vâng. Bây giờ hỏi nhé, lần này thì em cũng về Việt Nam thì em sẽ cố gắng giúp anh nên hỗ trợ trên xưởng gỗ của anh học giúp anh nhé. Tôi sẽ cố gắng làm kết hợp với học hết sức để đạt cái yêu cầu của anh giao. Hôm nay tôi cũng muốn đến cái xưởng gỗ đó để kiểm tra anh học, muốn xem cái khả năng của cái xưởng gỗ đó đến đâu và tay nghề của những người thợ ở đấy xem có thể là đảm nhiệm được cái đơn hàng rất lớn của công ty Anh Xuân không. Tôi cũng muốn đích thân tôi đến để kiểm tra. Vâng, cái đấy thì em nghĩ là anh nên kiểm tra mà kỹ cái tay nghề của anh em, bởi vì người mới mình cũng chưa biết được, và cái đơn hàng thì cắt ra của nó là khá lớn. Được rồi, anh sẽ đích thân đến để kiểm tra các cái đơn hàng ở cái xưởng gỗ đó em ạ. Thôi được rồi, bây giờ thì tôi cũng muốn trao đổi với tất cả các anh em rồi cái công việc buổi sáng một chút như vậy thôi. Thế là bây giờ anh em có thể là về đi làm công việc của mình. Dạ vâng. Chào, em đến giờ đi, xong rồi anh em đến kiểm tra cái xưởng gỗ. Anh đến xưởng Anh em đến xưởng.
Ồ, hôm nay anh em đi đâu hết rồi anh? Hôm nay anh bố trí anh em công nhân đi lắp cửa cho khách hàng rồi. Thế thì anh lo công việc ở đây thì cho em lên trên đấy em xem anh em lắp đặt được không? Công việc đấy để đi các thứ. Thực ra mới về em cũng ít kinh nghiệm ấy, em cũng muốn lên tham quan anh em lắp như thế nào, cũng muốn học hỏi thêm thì để có thêm kinh nghiệm. Giả sử sau mình tư vấn cho khách, mình biết cách anh ạ. Rồi, được rồi. Thì anh để cho em lên trên đấy em xem anh em lắp như thế nào nhé. Công trình thì cũng gần đây thôi em ạ. Nó ở chỗ trong chỗ khu dân cư thôn 15. Vâng. Thế thì em có số của một anh thợ đấy rồi. Rồi, ok. Thế thì anh ở xưởng giúp em nhé. Rồi. Anh Ngọc ơi, xe gan đây à? Vâng. Thế em mượn xe gan đi một tí nhé. Rồi. Đặt trước lần sau.
Ngon quá. Tại sao hôm nay không thấy anh Sáng vào đây nhỉ? Để anh còn thưởng thức món này nữa. Hay là ở trên xưởng gỗ nhiều việc quá, anh Sáng không có thời gian vào đây nhỉ? Thôi mình lên đấy xem có giúp được anh ấy việc gì không. Đây là những cái thanh khô mà họ đang xẻ ra và bây giờ sẽ là để phơi cho nó khô để làm em ạ. Mà hôm nay ở xưởng gỗ cũng chỉ có công nhân làm thôi. Thôi được rồi, bây giờ anh em đi vào xem kiểm tra xem là có máy móc không có nhiều nhá. Họ sơ chế khá là nhiều anh nhỉ? Máy của xưởng gỗ này cũng có rất nhiều em nhỉ? Đây là họ đang Bây giờ anh em đi vào phía trong nha, đi vào kiểm tra. thu hoặc là ra kiểu ngay nhỉ? Xem lặp lại các thứ. Đấy thì nó là hiện đại. Bên này họ đã chuyển đổi cái vỏ bào. Những sản phẩm đã qua sử dụng có cắt đi để tạo sức vào đây. Anh xem máy móc cái này cũng rất là đầy đủ. Bây giờ anh xem là tay của công nhân
Giám đốc với lại Sang là hôm nay đi xem xưởng sản xuất mới để chuẩn bị cho đơn hàng của công ty mình ở đây là mới ký hợp đồng với bên chỗ anh Xuân. Thế ạ. Khi mọi người ở xưởng thế nào này? Mọi người hôm nay đi lắp cửa cho khách hàng. Hôm nay có một mình anh ở đây để trông coi xưởng thôi. Em cứ tưởng là mọi người làm việc ở đây thì xuống xem có giúp được việc gì không. Công việc ở đây nặng nhọc lắm, Tử Tiêu không làm được. Tử Tiêu bây giờ đang mang bầu ấy. Thì cái công việc đấy chỉ đàn ông bọn anh thôi. Thì em thấy đánh giấy rác các thứ thì cũng công việc nhẹ, thì em cũng giúp được mọi người. Vì bây giờ em thấy cũng sắp đến Tết rồi, làm việc cũng công ty cũng nhiều ấy. Thế ở trong kia có hàng gì để đánh giấy rác hay là công việc nhẹ nhẹ thì em có thể hỗ trợ các anh được không? Anh Ngọc, em đang hỏi anh là ở bên trong kia có cái hàng nào để đánh giấy rác được không? Em có thể giúp anh được không? Em không làm được đâu, bây giờ phần việc trong đấy là xong hết rồi. Bây giờ chỉ là bên phần kỹ thuật thôi mà. Tử Tiêu ngồi đây chờ anh một lát nhé. Dạ vâng ạ, anh cứ làm công việc đi ạ. Anh học không biết làm gì mà lâu thế nhỉ? Mà ở đây cũng có nước, sao anh ấy lại phải cầm cốc sang bên đấy làm gì? Anh học, anh làm gì với cái cốc nước này đấy? Đâu, anh đang pha chế để phục vụ cho công việc thôi mà. Sao phục vụ cho công việc lại cho vào cái cốc uống nước như này anh? Cái cốc này hỏng bỏ đi rồi mà em. Có dùng cái cốc này nữa đâu. Sao anh pha chế cái gì mà nhìn cốc nước này giống cốc nước cam thế? Không phải đâu em ạ. Anh cho em mượn nọ hóa chất này được không? Được em ơi, cái này là cái chất độc hại chỉ làm cho công việc trong xưởng thôi. Thì anh cho em mượn xem nào. Không biết anh học đang làm cái gì không biết. Hay là mình đi về để mình không ở đây nữa. Anh Học ơi, em đi về đây. Đang pha thuốc thì nó lại nhìn thấy. Đây thì hạ độc làm sao được. Anh đang định lên trên xưởng lấy cái xe. Thế hả? Em vừa ở trên đấy nhưng mà tưởng mọi người làm việc thì em lên xem có hộ được gì không. Nhưng mà hôm nay công nhân đi lắp công trình hết rồi, có mỗi mình anh Học ở đấy thôi anh ạ. À thế à? Mấy ngày hôm nay anh cũng không lên cái xưởng anh nên là anh không nắm được tình hình trên đấy như nào. Vâng. À, bây giờ anh có thời gian không? Cho em gặp anh nói chuyện một tí được không ạ? Thế em lên trên xưởng này không anh em mình nói chuyện? Trên xưởng của anh Học ở đấy cũng không tiện lắm. Tại vì việc này việc riêng thì em cũng muốn nói chuyện riêng với anh ấy. Dưới này có quán nước hay anh em mình xuống đấy ngồi uống nước không nói chuyện nhé. Dạ vâng, thế cũng được ạ. Bên này anh? Xuống đoạn này một tí. Em lên xưởng lâu chưa? Em đã tận 10 xuống em ạ.
Sản phẩm này là gì nhỉ anh nhỉ? Sản phẩm này là xưởng đang đóng về cái phần là về bên đồ thờ đấy em ạ. À, đồ thờ ạ. Như cái này thì ở chỗ Cái này là cái viền của cái bàn thờ đấy em ạ. Chất lượng cũng ở đây cũng đóng cả đấy, có kỹ thuật cho một suất dâu nhé, một cà phê. tìm một người khác nữa. Gần Tết rồi. Tình hình sức khỏe của anh hôm nay thế nào rồi? Anh thấy đỡ rồi. Sao anh không nghỉ ngơi cho khỏe hẳn đi rồi hẵng đi làm? Cuối năm rồi nên là cũng nhiều việc ấy, nên là anh cũng lo quá nên xem các đơn hàng. Mà anh sáng nay không đi cùng em à? Không, sáng nay anh ấy chắc là bận công việc anh ạ. Em ở trên nhà xuống sườn gỗ nhưng mà không thấy anh ấy ở đấy. Em có việc đang định xuống nhà để gặp anh, hỏi anh một số việc. Chắc cũng cuối năm rồi anh đi tổng kết gặp các đối tác ấy. Có việc này em cũng muốn hỏi anh. Rồi em Thật ra em hỏi cũng không có ý gì đâu nha anh nhá. Tại vì lần trước ấy, cái mẫu thiết kế của công ty mình bị bán ra ấy, thì anh đã tìm hiểu về việc đấy chưa? anh cũng tìm hiểu rồi nhưng mà chưa được nhiều lắm. Trước anh có đi qua cái bên là đối tác của công ty ánh sáng ấy, thì gặp cái anh bên kia thì anh có thể là ra thì công ty mình vẫn chưa sản xuất nhưng mà lại bán ra mất rồi. Thế những mẫu thiết kế đấy lại bán trên danh nghĩa tên của công ty mình hả anh? Ừ, đúng rồi. Cái tên người bán kia tên là Công, phải người của công ty mình. Thế những cái mẫu thiết kế ở công ty mình thì ai là người cầm anh? Em gửi đấy ạ. Em cảm ơn chị. Ra cái mẫu thiết kế đấy anh Sáng là giao cho anh làm, và anh lại giao cho Trang là anh học là quản lý ở đấy nữa, là chỉ có 3 người bọn anh biết thôi. Anh cho em hỏi một tí nhé. Em cứ hỏi đi. Ở trên xưởng gỗ ấy, có bao giờ mà các anh pha chế một cái dung dịch gì đó để phục vụ trong công việc mà ở một cái cốc uống nước không anh? Làm gì mà pha chế cái gì mà vào một cái cốc em? Còn anh thì pha chế sơn hay cái gì đấy là chỉ ở trong phòng thôi, có một phòng mà pha chế riêng mà. Thế không phải là sử dụng một chiếc cốc uống nước này để pha trong công việc à anh? Không. Hôm nay nhá,
không phải tự nhiên mà em hỏi anh như thế đâu. Lúc mà em xuống xưởng gỗ thì có một chiếc cốc cũng gần giống tương tự như thế này, và ở bên trong thì có một loại nước gì đó màu cam. Em thấy anh Học đang cho một thứ gì đó vào cốc anh ạ. Sau rồi em hỏi anh Học thì anh Học bảo là anh ấy đang thử nghiệm một cái chất dung dịch gì đó để phục vụ trong công việc. Nhưng em thấy cũng không giống lắm anh ạ. Không, ở công ty thì không bao giờ dùng cái cốc này để pha chế cả em ạ. Mà bọn anh có một cái phòng riêng mà có đầy đủ dụng cụ các thứ để pha chế. Mà anh Học là pha chế ở chỗ nào em? Em thấy anh ấy cầm một chiếc cốc thủy tinh pha chế ngay ở cái khu vực uống nước anh ạ. Không bao giờ có chuyện như thế rồi. Bọn anh có phòng riêng cơ mà. Thật ra không phải là lần đầu em nhìn thấy anh Học có những biểu hiện như thế. Lần trước em cũng có gặp anh ấy có những cái biểu hiện rất là lạ, và em cũng có nói qua với anh Sáng, nhưng mà anh Sáng có nói là để đọc cái cam để ghi hình gì đó. Em cũng không hiểu rõ lắm, nhưng mà em cũng không biết là vì công việc bận rộn thì anh Sáng đã làm việc đấy chưa. Thì gần đây em thấy anh Học có nhiều biểu hiện lạ lắm anh ạ. Mà ở xưởng gỗ bọn anh cũng có lắp cam hết mà, thu giữ lại tất cả các hình ảnh mà. Thế ạ? Thế bây giờ anh có thể xem được không? Nếu mà cần thiết thì vẫn xem được em ạ. Thế nếu có thời gian anh xem lại những hình ảnh ở trên xưởng nhé. Được rồi, để về anh mở máy tính nên anh thử xem lại. Mà anh còn nhớ cái cốc nước lần trước lúc anh về xưởng gỗ gặp em ở đó, xong rồi em đưa cho anh uống không? Có. Cái hôm mà anh bị ngộ độc ấy, cái cốc nước đấy thực ra là anh Học lấy cho em. Em cũng không biết cốc nước đó có phải là nguyên nhân khiến anh bị ngộ độc hay không, nhưng mà em vẫn suy nghĩ nhiều về cái cốc nước đó lắm anh ạ. Sao nói về cốc nước đấy là như thế nào anh chưa hiểu lắm. Thật ra cái hôm em có về văn phòng với anh Sáng và gặp anh Học ở đó, chính anh Học là người nghi anh bán mẫu thiết kế của công ty ra ngoài. Anh có đến một cửa hàng bán đồ nội thất gì đó rất lớn và gặp khách hàng ở đó. Anh Học nói là nghi anh mang mẫu thiết kế đó đến đấy để bán đấy. Nhưng hóa ra là cái hôm chụp ảnh đấy là anh Học à? Vâng, chính anh Học là người cho anh Sáng xem. Nhưng mà em tin anh là một người bạn tốt của anh Sáng nên sẽ không làm điều như thế. Thực ra hôm anh đến xưởng gỗ đấy là gặp một đối tác của công ty mình. Anh xem đến xem để xem là lượng bán các bàn ghế các thứ xem như thế nào để mình còn cung cấp tiếp cho họ. Đấy là một đối tác của công ty đúng không ạ? Đấy là một đối tác lớn của công ty đấy. Vậy mà anh Học lại chụp ảnh và nghi anh là mang mẫu thiết kế đó đến đấy để bán. Nhưng mà anh lại suy nghĩ như thế. Em còn nghe anh Sáng nói với em là trước đây thì công ty chưa xảy ra trường hợp bán mẫu thiết kế ra ngoài như vậy. Nhưng mà đợt gần đây thì em thấy có rất nhiều chuyện xảy ra anh ạ. Không biết là những vụ này có liên quan gì đến không? Em thấy anh ấy có nhiều biểu hiện đáng nghi, nhưng mà vì em cũng không có chứng cứ gì nên hôm nay em mới gặp anh để nhờ anh giúp đỡ. Cái này em cũng đừng nói với ai sớm nhé, để có gì em biết với rồi xong là để điều tra để xem như thế nào báo cáo với anh Sáng được. Vâng, nếu mà cần em giúp gì thì anh cứ nói nhé. Bây giờ mà nói ra thì sử dụng khó lắm. Vâng. Mà em biết cái chuyện lần trước anh kể với em với anh Sáng ấy, mà Trang có tình cảm với anh Học ấy, thực ra là cũng không phải vậy đâu em ạ. Thực ra là Trang hôm đấy đi gặp anh Học là để hỏi anh Học về cái vấn đề là cái hợp đồng anh soạn thảo ra mà bên cái khách hàng người ta không ký đấy. Chuyện chỉ đơn giản như vậy thôi. Thế mà sao lại có người chụp ảnh để gửi cho anh xem được nhỉ? Thực ra hôm đấy là có một người bạn bảo là em của anh Học đã gửi hình ảnh đó đến cho anh, và bảo anh là khuyên Trang không nên yêu anh Học, sợ là vỡ hạnh phúc gia đình của anh Học. Nhưng mà anh Học, vợ anh ấy bỏ đi và anh ấy cũng
đang đi tìm vợ. Nhà anh ấy ở cách đây xa cơ mà có phải ở gần đây đâu. Thế anh có nhớ hay là có hình ảnh về em trai của anh không? Không, đấy anh không liên quan gì đến bạn này mấy nên anh không phục. Có khi nào họ lại cố tình để phá vỡ tình cảm của anh với Trang không? Anh cũng không hiểu sao dạo này mọi công việc đều không suôn sẻ với anh. Mọi việc là mọi khi anh sáng anh giao cho anh là anh đều hoàn thành tốt các nhiệm vụ. Em cũng thấy như vậy anh ạ. Từ chuyện tình cảm của anh với Trang cũng là liên quan đến anh Học. Có một người nói là Trang có tình cảm với anh Học nhá. Xong rồi đến cái bản hợp đồng anh soạn thảo, hôm đó cũng là anh nhờ anh Học đi gặp khách hàng để ký nhưng không thành công. Tiếp theo lại là những mẫu thiết kế của công ty bị bán ra ngoài. Cũng là anh Học nghi anh là người bán mẫu thiết kế. Anh có thấy chuyện này lạ không? Tất cả đều liên quan đến anh Học và anh. Và mọi việc hình như tất cả đều là do lỗi của anh cả. Hình như là họ cũng đang nhắm vào anh thì phải. Vâng, em thấy mọi điều không thuận lợi nó đều nghiêng về phía anh cả. Tất cả những công việc nó là chuyện tình cảm. Em thấy anh cũng là một người gắn bó với công ty lâu rồi, làm việc cũng có trách nhiệm, nên em cũng rất lo lắng về việc này. Không biết tất cả mọi việc này liệu có liên quan gì đến anh Học không nhỉ? Việc này không thể nói trước được anh ạ. Có lẽ mình cần phải điều tra và tìm hiểu rõ. Bởi vì anh Học trước đây cũng là bạn của chị Vân. Mình cũng không thể biết con người sẽ thay đổi như thế nào đâu anh ạ. Thôi, được rồi. Việc này em có thể im lặng và cùng điều tra với anh được không? Em đồng ý. Mọi việc mình phải có chứng cứ rõ ràng thì mới giải quyết được em ạ. Vâng, nếu như anh cần em giúp việc gì anh cứ nói, em cũng sẽ giúp anh. Việc này không phải vì một mình anh đâu mà còn liên quan đến cả công ty nữa. Mà em phải giữ bí mật đấy nhé. Vâng, em biết rồi. Em uống nước đi. Em cũng mong việc này làm được sáng tỏ thì anh cũng không bị oan nữa. Công ty cũng đỡ bị ảnh hưởng anh ạ. Rồi, công ty đâu.